Chào mọi người, rất vui được gặp lại mọi người trong channel của mình. Nếu đây là lần đầu tiên các bạn đến với kênh của mình thì mình xin giới thiệu. Mình là Tiến, Quách Minh Tiến, mình là kiến trúc sư đã và đang theo đuổi lĩnh vực kiến trúc thuận tự nhiên. Trong video này thì mình sẽ nói về phối cảnh nhé. Mục tiêu của video này là giúp chúng ta hiểu rõ được nguyên lý cơ bản của phối cảnh để ứng dụng trong việc thiết kế cũng như là diễn họa 3D kiến trúc. Đầu tiên chúng ta đến với phối cảnh là gì? Phối cảnh hay còn gọi là phối cảnh tuyến tính có nghĩa chung nhất dùng để chỉ các phương thức thực nghiệm hoặc là ước lệ trong việc mô tả một hình ảnh không gian 3 chiều lên một mặt phẳng, được dùng nhiều nhất trong hội họa, phim ảnh và tất nhiên là cả kiến trúc. Có thể nói là nếu mà kiến trúc sư mà không biết phối cảnh là gì thì rất tiếc cho bạn. Dễ hiểu hơn, phối cảnh giúp chúng ta tạo ra một ảo giác về chiều sâu, mô tả lại những gì mà mắt thường thấy ở ngoài đời thực lên một bề mặt hai chiều như là giấy, vải, màn hình LED. Thực tế thì chúng ta đang sống trong một không gian 3 chiều. Các hình ảnh chuyển động có thể được liên hệ đến chiều thứ tư, đó là thời gian. Nhưng những mặt phẳng như là giấy chỉ có là hai chiều. Các quy tắc phối cảnh giúp hình ảnh hai chiều trở thành 3 chiều, giúp chúng ta quan sát trực quan hơn trên tranh ảnh và cũng như là giúp chúng ta lưu trữ lại hình ảnh, thể hiện các ý tưởng thiết kế. Tiếp đến chúng ta sẽ đến với khái niệm của đường chân trời. Đường tầm mắt hay còn gọi là đường chân trời là một đường thẳng nằm ngang với tầm mắt nhìn của con người, phân chia mặt đất với bầu trời hay là mặt nước với bầu trời. Đây nó được gọi là đường chân trời. Tiếp đến đó là điểm tụ. Các đường song song với mặt đất ở những cái hình hộp, hình trụ, nhà hay những cái đường tàu hỏa thì nó sẽ hướng về một cái chiều sâu, và càng xa thì cái phần này nó càng hẹp lại và cuối cùng tụ tại một điểm trên đường tầm mắt. Điểm đó chúng ta gọi là điểm tụ. Tiếp đến chúng ta đến với luật xa gần. Luật xa gần có nghĩa là những vật thể có cùng kích thước nhưng xa mắt nhìn hơn thì sẽ nhỏ hơn so với những vật thể gần tầm mắt. Quy luật này là do nguyên lý của điểm tụ tạo thành. Chúng ta đến với ba loại phối cảnh thông dụng nhé. Loại thứ nhất đó là phối cảnh 3 điểm tụ. Là phối cảnh có hai điểm tụ nằm trên đường chân trời và một điểm tụ do các đường thẳng vuông góc với mặt đất tụ lại với nhau tạo thành. Đây là dạng phối cảnh mà chúng ta thường xuyên thấy nhất ở đời thật. Tiếp đến là phối cảnh hai điểm tụ. Là phối cảnh có hai điểm tụ nằm trên đường chân trời nhưng các đường thẳng vuông góc với mặt đất lại song song với nhau. Trường hợp phối cảnh hai điểm tụ thường được dùng để thể hiện phối cảnh bên ngoài của công trình. Và cuối cùng là phối cảnh một điểm tụ. Là phối cảnh có các đường ngang và dọc chạy theo trường nhìn vẫn song song với nhau mà không tụ về điểm nào. Chỉ có duy nhất là một điểm tụ nằm trên đường chân trời và cái đường chân trời này vuông góc với mắt nhìn của chúng ta. Trường hợp phối cảnh một điểm tụ thường được sử dụng để thể hiện không gian trong nội thất. Chúng ta đến với một số loại phối cảnh khác nhé. Chúng ta đến với phối cảnh trục đo, là phối cảnh không có điểm tụ, mọi đường thẳng cùng phương đều song song với nhau và không tụ lại ở một cái điểm nào hết. Phối cảnh này thường được sử dụng trong việc thể hiện sơ đồ khối hoặc là thể hiện concept. Tiếp đến là phối cảnh cầu. Phối cảnh này còn có thể gọi là phối cảnh mắt cá, là phối cảnh có tới 5 điểm tụ. Các đường thẳng trong hệ phối cảnh này đều là những đường cong xuất phát từ điểm tụ này đi qua điểm tụ kia. Thực tế thì phối cảnh này mới thực sự là thể hiện cái góc nhìn của con người. Tiếp đến là phối cảnh 360 độ. Là hệ lưới phối cảnh có 5 điểm tụ. Cũng như trong phối cảnh cầu, các đường thẳng trong phối cảnh này đều là những đường cong xuất phát từ điểm tụ này đi qua điểm tụ kia. Được sử dụng trong công nghệ ảnh 360 độ và các video AR hoặc là VR để tạo ra cái hình ảnh 360 độ. Ngày xưa các cụ tổ của chúng ta dùng quy luật của phối cảnh để thể hiện các ý tưởng, phương án thiết kế hay là ghi chép, lưu trữ hình ảnh nhìn thấy bằng cách vẽ lại chúng. Máy ảnh được phát minh ra thì việc ghi chép lưu trữ dữ liệu hình ảnh này dần dần trở nên đơn giản. Đến bây giờ thì công nghệ phát triển đã giúp chúng ta có thể làm mọi việc trở nên dễ dàng hơn. Ví dụ như là chúng ta có thể dùng điện thoại hay máy ảnh để chụp lại tư liệu hình ảnh công trình thực tế, hay là thiết kế vẽ 3D công trình ngay trong phần mềm một cách trực quan thay vì ngồi cặm cụi vẽ phối cảnh trên giấy. Video này là nền móng cho các video tiếp theo của mình liên quan đến việc diễn họa, thể hiện thiết kế. Có thể là sẽ có những video liên quan tới việc vẽ tay, diễn họa hay là những cái video về phim kiến trúc. Và cái video tới mà mình chắc chắn sẽ làm đó là video về bố cục camera trong diễn họa kiến trúc. Hy vọng là các bạn sẽ theo dõi video này. Nếu đây là lần đầu tiên các bạn đến với channel của mình thì hãy nhớ đăng ký kênh và cùng đồng hành với mình nhé. Tạm biệt các bạn.